Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh PT Boom. Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn nghe về series truyện Chu Tiên. Truyện Chu Tiên tác giả là Tiêu Đỉnh, thể loại là tiên hiệp, kiếm hiệp. Chu Tiên là tiểu thuyết giả truyện thần tiên kiếm hiệp do ngòi bút sắc bén mới nổi là Tiêu Đỉnh trứ tác. Từ khi xuất hiện vào năm 2003, Chu Tiên đã gây một làn sóng lớn trong văn học Trung Quốc, cùng với Phiêu Diêu Chi Lữ, Tiểu binh truyền kỳ tề danh, Tam đại kỳ thư Internet, thậm chí được xếp vào hàng những tác phẩm kinh điển, sánh ngang với các tiểu thuyết của Kim Dung, Cổ Long và Hàng Châu Lâu Phục. Trong tiểu thuyết giả tưởng, Chu Tiên, Tiêu Đỉnh đã sử dụng bút pháp, tiểu thuyết võ hiệp truyền thống để dẫn dắt câu chuyện, đưa nội dung chính là tình cảm lồng vào một thế giới ma quỷ. Giữa máu đỏ và chiến tranh, tình yêu trong sáng tươi đẹp, mỗi lần xuất hiện đều đem vào phần hào quang, rọi sáng cả bầu trời. Thế gian này, chính đạo đang mạnh, tà ma tránh lui, vùng đất Trung Nguyên sơn linh thủy tú, nhân khí cường thịnh, sản vật phong phú là nơi chiếm cứ bền vững của các chính phái. Trong đó đặc biệt có ba phái lớn đứng đầu là Thanh Vân Môn, Thiên Âm Tự và Phần Hương Cốc. Câu chuyện này bắt đầu từ Thanh Vân Môn. Trương Tiểu Phàm, nhân vật chính, là một thiếu niên bình thường, nhưng vận mệnh đã cợt đùa với hắn không chỉ một lần. Ý nghĩa duy nhất giúp hắn tồn tại là tình yêu. Tình yêu là tấm phao cứu mệnh, là tín ngưỡng và tôn giáo duy nhất của đời hắn. Qua sự vật vả của Trương Tiểu Phàm mới thấy được sự trưởng thành của một người đàn ông gian nan biết bao. Chu Tiên thật sự là một bộ tiểu thuyết nói về sự trưởng thành, nói về tình cảm. Soi vào số phận Trương Tiểu Phàm, ta tìm thấy phần nào đó là số phận của riêng ta. Lời tựa được Alex viết tặng: thời gian không rõ, có lẽ là đã rất xa xưa trước kia. Địa điểm: Thần Châu Hậu Phổ. Từ thời Thái Cổ, nhân loại đối với thế giới quanh mình thấy những sự kỳ dị, chớp lè sấm động, gió dữ mưa to, thiên tai nhân loại thương vong vô số, lũ lụt khắp nơi. Tuyệt không phải những sự sức con người có thể làm được, có thể thống cự được. Bèn cho rằng trên 9 tầng mây có chư vị thần linh, dưới 9 tầng đất có dồn đóng âm hồn Diêm La Địa Phủ. Vì vậy truyền thuyết thần tiên lưu lại hậu thế, chẳng biết bao nhiêu con người nhân loại thành tâm khấn cầu, cứ hướng về những thần minh do trí óc mình tưởng tượng ra mà lễ lạc cúng bái, cầu phúc tổ khổ, hương khói rất thịnh. Từ xưa tới nay, người thường chẳng ai mà không chết, nhưng thế nhân đều ham sống sợ chết. Mỗi khi nói đến địa phủ Diêm La thì thường thèm thắt bao điều ghê sợ, rồi nảy ra cái thuyết trường sinh bất tử. So với những giống loài sinh linh khác, con người thể chất kém nhưng lại là linh trưởng của vạn vật. Đó tuyệt không phải là lời nói giả. Với động lực săn đuổi sự trường sinh hết đời này sang đời khác, những kẻ thông minh chí sĩ, người trước nằm xuống, người sau đứng lên, đổ hết tinh lực xuống, vẫn cặm cụi đi tìm. Mãi cho đến nay, tuy vẫn chưa tìm thấy sự trường sinh bất tử, nhưng có một số nhà tu chân luyện đạo đã nhìn thấy được thiên đạo hóa, lấy thân phận của người phàm để điều khiển những thế lực bất trắc. Nhờ sức các loại bảo bối, thần bí, dụng cụ làm phép có thể khiến lung lay cả trời đất. Với uy lực sấm sét, nhiều vị tiền bối đắc đạo cao thâm truyền thuyết kể họ đã sống lâu, thật lâu, hàng ngàn năm không chết. Người đời cho rằng vậy là đắc đạo thành tiên, nên ngày càng có nhiều thêm con người lao vào đường tu chân luyện đạo. Thần Châu Hạo Phổ rộng lớn khôn cùng, vì chỉ có vùng đất Trung Nguyên là phì nhiêu phong mỹ nhất. 8 đến 9 phần 10 dân cư trong thiên hạ đều sống tụ tại đây. Những vùng hoang địa ở Đông Nam Tây Bắc, núi treo leo, sông hung dữ, nhiều mãnh thú ác điểu, nhiều hư trướng động vật, cũng nhiều loài mang di mọi rợ, ăn lông ở lỗ, hiếm thấy dấu vết con người. Tương truyền trong nhân gian từ xưa, có những di chủng hồng hoang sót lại trên nhân thế, nấp trong thâm sơn mật cốc. Họ thọ đến vạn năm nhưng chưa ai tìm thấy. Cho đến ngày nay, những người tu chân luyện đạo trong nhân gian phần lớn đều như cá giết qua sông, không thể đếm xuể. Thần Châu Hạo Thổ rộng lớn, kỳ dị, sĩ đông đúc,
Cách thức tu chân luyện đạo cũng vô số, chẳng hề giống nhau. Chưa tìm ra cách nào để trường sinh, nhân gian đã hình thành các môn phái khác, có chính có tà, từ đó nổi lên những quan điểm riêng, rồi đấu đá lẫn nhau, đến nỗi tranh phạt, giết chóc diễn ra vô số kể. Khi sự trường sinh bất tử xem ra xa xôi quá, không nắm chắc nổi, thì những sức mạnh có được nhờ tu luyện dần trở thành mục tiêu của rất nhiều người. Thế gian ngày nay, chính đạo đang thịnh, tà ma tránh lui, vùng đất Trung Nguyên sơn linh, thủy tú, nhân khí cường thịnh, sản vật phong phú là nơi chiếm cứ bền vững của các chính phái. Trong đó đặc biệt có 3 phái lớn đứng đầu là Thanh Vân Môn, Thiên Âm Tự và Phần Hương Cốc. Câu chuyện này bắt đầu từ Thanh Vân Môn. Thanh Vân Môn, Thần Châu Hạo Thổ. Thần Châu là mỹ danh của cũ chỉ Trung Quốc, Hạo Thổ chỉ mảnh đất rộng lớn thênh thang. Xin chào tất cả các bạn, chương 1 của Chu Tiên đã hết. Chúng ta sẽ cùng nhau bước sang chương 2, đó là Thanh Vân Môn. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho mình nhé, để theo dõi những chương tiếp theo của Chu Tiên nhé.